Đây là hang ổ tội phạm lớn nhất tại Mỹ. Việc đầu tiên các cô gái phải làm mỗi sáng sớm chính là ngoan ngoãn xếp hàng để nhận thuốc tránh thai. Họ đến từ khắp nơi trên thế giới, có người là tiểu thư đầy các sống trong nhung lụa, có người là sinh viên vừa tốt nghiệp từ những trường danh tiếng, có người là nhân viên cấp cao tại các tập đoàn lớn, thậm chí có cả những đứa trẻ còn chưa tới tuổi thành niên. Biết bao cô gái đang trong độ tuổi xuân thì đều bị chúng dùng những thủ đoạn phi pháp để lừa tới đây. Nhưng một khi đã vào đây, họ buộc phải phục tùng. Nếu không, họ sẽ phải nhận những hình phạt vô cùng tàn khốc, gia đình cũng chẳng thể nào tìm thấy họ. Bởi vì kẻ đứng sau hang ổ tội lỗi này chính là tên cảnh sát trưởng được người dân địa phương kính trọng. Các cô gái im lặng xếp hàng chờ đợi. Thứ tiếp theo được phát đến tay họ là một chiếc que thử thai. Thế nhưng, cô gái mới đến này lại chẳng biết cách dùng thế nào đây? Làm thế này sao? Tên quản lý thấy phiền phức nên chẳng thèm đếm xỉa đến cô. May mắn thay, cô bạn cùng phòng đã âm thầm chỉ dạy cho cô. Cô gái vô cùng cảm kích, cảm thấy mình thật may mắn khi gặp được người tốt. Nếu không, chắc chắn cô sẽ phải chịu đòn roi trừng phạt. Nhưng cô bạn cùng phòng của cô lại không có được may mắn đó. Chiếc que thử thai hiện 2 vạch, báo hiệu cô ấy đã mang bầu. Tổ chức này không bao giờ cho phép phụ nữ mang thai tiếp khách. Chỉ đơn giản vì khách hàng sẽ cảm thấy ghê tởm. Điều đó đồng nghĩa với việc cô bạn cùng phòng sẽ bị tống khứ đi ngay lập tức. Sau khi đứa bé chào đời, hai mẹ con sẽ bị bán sang những quốc gia khác nhau để chúng thu hồi lại cái gọi là chi phí tổn thất. Cô gái xót xa cho số phận của bạn mình, đồng thời cô cũng càng thêm lo lắng cho tình cảnh của bản thân. Cô không biết mình còn có thể trụ lại đây được bao lâu, càng không biết liệu mình có thể sống sót mà trốn thoát hay không. Bộ phim ngày hôm nay là một tác phẩm đầy đau đớn được phóng tác từ sự kiện có thật. Nó đã bóc trần bộ mặt nhơ nhuốc của nạn buôn người tại Mỹ. Những cô gái bị bắt cóc phải phục vụ đám đại gia và giới quyền quý, bị giam cầm nơi vực thẳm mà không có lấy một sự trợ giúp. Bất cứ ai xem xong cũng phải xót xa cho những phận đời tội nghiệp này. Điều khiến người ta lạnh sống lưng hơn cả là, có phải bạn vẫn nghĩ rằng chỉ những cô gái xinh đẹp mới bị bọn chúng nhắm tới không? Vậy thì bạn đã lầm to rồi. Cô gái gốc Hàn đeo niềng răng tên Rosie trước mắt các bạn đây, nhan sắc chỉ ở mức hết sức bình thường, chỉ vì một tối đi bar giải khuây cùng bạn bè mà cô đã lọt vào tầm ngắm của một gã điển trai chuyên săn mồi. Rosie nhanh chóng nhận ra ánh mắt của đối phương, cô lấy hết can đảm chủ động tiến tới bắt chuyện. Hắn tự xưng là lính cứu hỏa, nghề nghiệp đàng hoàng lại rất điển trai. Rosie ngây thơ đã nhanh chóng bị hắn hớp hồn. Thế nên khi gã đề nghị đưa cô về nhà, Rosie đã đồng ý mà không chút mảy may nghi ngờ. Cô đâu biết rằng thứ gì càng quyến rũ thì càng nguy hiểm, kẻ càng nhiệt tình thì tâm địa lại càng xấu xa. Miệng gã nói đưa cô về nơi ở, nhưng chiếc xe lại dừng ở một ngã rẽ vắng vẻ không bóng người. Trong lòng Rosie thầm dấy lên một sự mong đợi, phải chăng hắn đang nóng lòng muốn tiến xa hơn với cô. Gã bảo cô đợi trong xe, còn mình thì ra cốp sau lấy đồ. Rosie háo hức nhìn theo bóng lưng gã, nhưng ngay giây tiếp theo, cô đã phát hiện ra điều bất thường. Phù hiệu lính cứu hỏa trên áo gã trông rất thô kệch, nhìn là biết ngay hàng giả rẻ tiền bán đầy ngoài chợ. Hắn hoàn toàn không phải là lính cứu hỏa. Rosie lập tức bừng tỉnh, nhận ra mình đã sập bẫy. Cô vội vàng mở cửa xe rồi liều mạng chạy trốn, nhưng chẳng được mấy bước, cô đã bị tóm gọn trở lại. Khi Rosie tỉnh dậy một lần nữa, cô đã thấy mình nằm trên bàn mổ lạnh lẽo, cả tay và chân đều bị trói chặt không thể cử động. Cô hoảng loạn tột độ, nghĩ rằng mình đã gặp phải bọn buôn nội tạng. Rosie khóc lóc van xin tên bác sĩ hãy thả mình ra, nhưng hắn ta mặt không cảm xúc, chẳng chút xót thương. Hắn lạnh lùng tiêm cho cô một liều thuốc gây mê. Rosie dần mất đi ý thức rồi chìm vào bóng tối. Tên bác sĩ tháo niềng răng của cô ra, rồi cùng một tên bảo vệ khác lau rửa cơ thể cô. Khi Rosie mở mắt ra lần nữa, cô đang nằm trong một căn phòng ký túc xá bẩn thỉu. Lúc này cô mới hoàn toàn hiểu ra sự thật cay đắng. Cô đã bị bán vào một tổ chức tội phạm tình dục. Bên ngoài vang lên tiếng quát tháo hung tợn của tên cầm đầu. Tất cả các cô gái bị lùa ra ngoài xếp hàng để nhận thuốc. Tim Rosie thắt lại, linh cảm có chuyện chẳng lành. Đây không phải hang ổ buôn người thông thường, mà là một địa ngục trần gian đúng nghĩa. Tên trùm nhanh chóng đi tới trước mặt cô. Hắn gằn giọng phổ biến quy tắc sinh tồn tại nơi đây. Điều thứ nhất, tuyệt đối phải nghe lời, đừng bao giờ nhen nhóm ý định chạy trốn, bởi vì hắn chính là cảnh sát trưởng của khu vực này. Báo cảnh sát cũng vô ích mà thôi, xung quanh đây trong vòng bán kính 50 cây số đều là rừng núi, có chạy gãy chân cũng không thể thoát nổi. Một khi bị bắt trở lại, hình phạt chờ đợi sẽ là sống không bằng chết. Điều thứ hai, phải luôn giữ cho cơ thể sạch sẽ. Sáng và tối mỗi buổi phải tắm một lần, sau khi tiếp khách xong lại phải tắm thêm lần nữa. Quan trọng nhất là tuyệt đối không được mang thai, nếu không sẽ bị tống đi nơi khác để làm công cụ đẻ thuê. Rosie không còn đường lui, cô chỉ có thể âm thầm tính toán kế hoạch để thoát khỏi đây. Những ngày đầu, cô chưa bị ép phải tiếp khách ngay, cô còn kết thân được với một người bạn cùng phòng. Nhưng vào một sáng sớm 3 ngày sau đó, tên quản lý mang tới vài bộ đồ ra hở hang. Hắn ra lệnh cho Rosie và bạn cô đi theo để làm việc. Rosie không còn lựa chọn nào khác ngoài việc phục tùng. Cô bước lên xe trong sự sợ hãi và run rẩy tột độ. Chiếc xe lăn bánh đến một khách sạn gần đó. Lần này gã quản lý không bắt cô trực tiếp tiếp khách, mà treo cô lên ở một góc phòng như một món đồ chơi. Trong phòng lắp đặt chi chít những chiếc máy quay bí mật. Đối diện cô là một người phụ nữ mặc đồ da đầy ác hiểm, trên tay mụ ta cầm một cây roi da thô bạo. Ai cũng có thể nhận ra đây là một buổi biểu diễn bạo dâm biến thái. Những làn roi lạnh lẽo nhanh chóng giáng xuống đầy tàn nhẫn. Rosie đau đớn đến mức gương mặt biến dạng, co giật, nhưng cô chỉ biết nghiến răng chịu đựng, không dám kháng cự. Kết thúc buổi biểu diễn, Rosie gục ngã khóc nức nở. Cô bạn cùng phòng cũng bị đánh đập đầy thương tích, thế nhưng cô ấy vẫn nén đau, ôm lấy Rosie để an ủi. Kể từ giây phút này, ý chí bỏ trốn của Rosie càng mãnh liệt. Vài ngày sau, Rosie phải tiếp vị khách đầu tiên.
Gã quản lý đưa cô đến một biệt thự sang trọng, hắn liên tục nhắc nhở cô đừng hòng chạy trốn. Nhưng Rosie cảm thấy đây chính là cơ hội tốt nhất. Lợi dụng lúc đang tiếp khách, cô đã cắn hắn ta một cái thật đau. Sau khi vùng thoát ra, cô liều mạng chạy về phía cổng. Tên quản lý nhanh chóng phát hiện và đuổi theo ngay lập tức. Rosie biết mình không thể chạy nhanh bằng xe hơi, cô nhanh trí hướng về phía những người xung quanh. Cầu cứu. Nhưng điều khiến cô không ngờ chính là sự thờ ơ của những người xung quanh khiến cô nghẹt thở, không một ai muốn đứng ra bảo vệ cho một hạng gái điếm như cô. Họ né tránh vì sợ cô làm bẩn bộ đồ hiệu đắt tiền trên người. Trong cơn tuyệt vọng, Rosie bị tên quản lý đuổi kịp. Cô hoàn toàn bất lực khi bị tóm gọn trở lại. Cô hiểu rõ thứ đang chờ đợi mình sẽ là những hình phạt vượt xa mọi tưởng tượng. Sau khi bị đưa về, Rosie bị nhốt vào một chiếc thùng sắt lớn, vô số khối đá lạnh buốt được đổ đầy vào trong thùng. Nhưng Rosie giờ đây không còn chút phản ứng nào. Cô đã hoàn toàn tuyệt vọng, thậm chí muốn tự sát. Cô bạn cùng phòng đã nhận ra tâm trạng bất ổn của cô. Bạn cô khuyên cô nên nghĩ thoáng ra, đừng tự dồn mình vào đường cùng. Cô ấy nói nếu muốn sống dễ chịu hơn mà không cần tiếp khách, thực ra vẫn còn có cách khác. Giống như chị đại bọ cạp ở phòng bên cạnh vậy. Chị ta là một sự tồn tại vô cùng đặc biệt ở nơi này, chỉ vì có mối quan hệ mập mờ với gã quản lý, nên chị ta không phải tiếp khách, lại có quyền quản lý mọi người. Lúc này Rosie mới hoàn toàn vỡ lẽ. Bảo sao chị ta được ăn ngon mặc đẹp, khác hẳn với họ. Hóa ra là nhờ nịnh bợ tên quản lý mới có được đặc quyền đó. Trong đầu Rosie lập tức nảy ra một ý định táo bạo. Cô quyết định sẽ thay thế vị trí của mụ ta. Có như vậy, không chỉ cô có cơ hội để tẩu thoát, mà còn có thể cứu cả người bạn của mình cùng đi. Dẫu sao, đó cũng là người duy nhất chân thành với cô. Thế nhưng khi kế hoạch còn chưa kịp thực hiện, cô bạn đã bị cưỡng chế đưa đi vì đã mang thai. Thế giới của Rosie lúc này như sụp đổ mất một nửa. Cô chỉ còn biết tê dại phục vụ khách hàng mỗi ngày. Cô đến từ đâu? Trung Quốc. Nơi đó là ở đâu? Thì là Trung Quốc chứ đâu. Sao đoạn này cô ấy lại giả mạo quốc tịch nhỉ? Chi tiết này có vẻ hơi dìm hàng người Trung Quốc rồi. Những ngày tháng đó cứ thế kéo dài suốt nửa năm, rồi bước ngoặt cũng đến một cách đầy bất ngờ. Đó là sau một lần cô ra ngoài tiếp khách trở về, tên quản lý và khách hàng tranh cãi nảy lửa về tiền nong. Gã khách hàng phê thuốc đến mức không tính nổi tiền. Rosie đứng cạnh đó liền nhẩm tính cực nhanh. Cô đọc ra con số chính xác khiến cả hai sững sờ. Tên quản lý kinh ngạc nhìn cô bằng một ánh mắt khác, rồi gã quay sang đấm gã khách hàng kia một trận tơi bời. Có mấy đồng bạc mà cũng tính không xong nữa. Trên đường quay về căn cứ lại có chuyện xảy ra. Hai cô gái khác đã lợi dụng sơ hở để bỏ trốn. Rosie thực chất đã từng nghe lỏm được kế hoạch của họ, nên cô biết rất rõ lộ trình chạy trốn của họ là gì. Nhưng cô đã không chạy theo bọn họ là vì cô hiểu rất rõ một điều: chân người làm sao chạy thắng được bánh xe. Chiêu thức này hoàn toàn không có tác dụng gì ở đây. Nhìn ánh mắt căm hận của đồng bạn khi bị bắt lại, trong lòng Rosie đau như dao cắt. Nhưng trên hết, cô muốn được sống để tìm đường thoát. Người không vì mình, trời chu đất diệt. Câu nói này thật tàn nhẫn nhưng lại vô cùng thực tế. Kể từ sau lần đó, tên quản lý quả nhiên đã nhìn cô bằng con mắt khác. Hắn thậm chí còn cho cô thay thế vị trí của mụ bọ cạp. Giờ đây cô không cần phải tiếp khách nữa, nhiệm vụ của cô chỉ là trực điện thoại đặt lịch cho khách. Còn mụ bọ cạp kia dù căm phẫn nhưng chẳng dám hé răng, đành phải lủi thủi dọn đồ rời đi. Rosie nhanh chóng dọn ra khỏi căn phòng ký túc bẩn thỉu và chuyển vào ở chung phòng với tên quản lý. Cô bắt đầu đóng vai một người bạn đời hiền thục. Cô chăm sóc từng chút một cho sinh hoạt của hắn, nhưng cô hiểu rõ bấy nhiêu vẫn chưa đủ để thoát thân. Tên trùm cảnh sát sẽ không dễ dàng thả người như vậy. Thế là cô tiếp tục kiên trì củng cố lòng tin của gã, dòng dã suốt một năm trời nhẫn nhịn. Cuối cùng cô cũng thuyết phục được gã phản bội tên trùm. Thừa lúc tên trùm cảnh sát đang buông lỏng cảnh giác, gã quản lý đã tự tay kết liễu đời hắn. Đi chết đi. Rosie lúc này giả vờ làm một con nai tơ đang sợ hãi, toàn thân cô run rẩy như sắp ngất đi. Dáng vẻ này khiến gã quản lý vô cùng đắc ý. Hắn thậm chí còn đưa cô đi thăm cô bạn cũ. Trong giây phút tái ngộ đầy xúc động, cô bạn lập tức nhận ra sự thay đổi của Rosie. Cô ấy chất vấn có phải Rosie đã thành đồng phạm hay không. Rosie vội vàng giải thích đây chỉ là kế hoãn binh. Cô hứa khi đã đứng vững sẽ cứu bạn mình ra ngoài. Sau khi gặp lại bạn mình xong, vẻ mặt đầy tâm sự của Rosie chẳng bao lâu sau đã bị gã quản lý phát hiện ra. Hắn bắt đầu cảm thấy Rosie là một kẻ quá yếu lòng, mà những kẻ yếu lòng thì sớm muộn cũng sẽ phản bội. Gã lôi từ trong xe ra một cô gái tội nghiệp khác, rồi lạnh lùng dúi khẩu súng vào tay của Rosie. Hãy giết nó để chứng minh lòng trung thành của cô. Nhìn gương mặt không còn giọt máu của cô gái trẻ, đôi bàn tay của Rosie run rẩy không ngừng. Giúp bắt người là một chuyện, nhưng tự tay giết người lại là chuyện hoàn toàn khác. Tuy nhiên, khao khát tự do đã chiến thắng tất cả. Cô nhắm chặt mắt và quyết định bóp cò. Nhưng súng không hề có đạn. Hóa ra đây chỉ là một bài kiểm tra tàn khốc của gã. Lưng áo của Rosie lúc này đã ướt đẫm mồ hôi lạnh. Sự biến thái của gã vượt xa trí tưởng tượng của cô. Cô tự nhủ mình phải nhanh chóng hành động. Cơ hội cuối cùng cũng đã đến. Gã quản lý vô tình để quên dụng cụ hút chích trên bàn. Rosie lập tức vơ lấy bình thuốc diệt côn trùng, rồi bí mật xịt thẳng vào bên trong đó. Một nụ cười mãn nguyện hiện rõ trên gương mặt, đó là niềm hạnh phúc không thể che giấu được nữa. Tên quản lý quay về, cơn vã thuốc bắt đầu hành hạ. Gã vội vàng vơ lấy bộ dụng cụ rồi rít một hơi mạnh, tác dụng của chất độc đến ngay lập tức. Gã đổ gục xuống sàn và ngất lịm đi. Rosie thận trọng tiến lại xác nhận gã đã ngất, rồi cô lấy trộm lọ thuốc mê trong tủ lạnh. Cô lao thẳng đến căn cứ giam giữ cô bạn cũ. Tên lính canh thấy người quen nên đã mất cảnh giác. Rosie thừa cơ đâm thẳng kim tiêm thuốc mê vào cổ hắn.
Tên lính canh đổ dầm xuống đất mà không kịp kêu. Georgie vội vàng chạy đi tìm cô bạn của mình. Cô hối thúc bạn chuẩn bị cùng nhau trốn đi, nhưng cô bạn lại bất ngờ níu tay cô lại, vì cô ấy không nỡ bỏ lại đứa con vừa mới chào đời. Georgie lúc này chỉ biết bất lực lắc đầu xót xa. Cô nói mình cũng chẳng còn cách nào cứu đứa bé. Đứa trẻ vừa sinh ra đã bị tổ chức đem bán đi rồi, bây giờ có muốn cũng không thể tìm thấy được đâu. Cô bạn đau đớn chấp nhận thực tại, không còn cố chấp. Cô ấy quyết định theo Georgie để trốn thoát. Dẫu sao vào lúc này, bảo toàn mạng sống là quan trọng nhất. Cả hai âm thầm lái chiếc xe tải lao đi trong đêm. Họ đã lái xe liên tục suốt 2 ngày 2 đêm không nghỉ, cho đến khi chắc chắn đã thoát khỏi tầm kiểm soát mới dám dừng lại để nghỉ ngơi đôi chút. Georgie tìm thấy một bốt điện thoại ven đường. Sau 2 năm biệt tích, cuối cùng cô đã gọi được về nhà. Mẹ ơi, con gái đó phải không con? Câu chuyện của chúng ta ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Bộ phim mang tên Eden được ra mắt vào năm 2012. Có người nói rằng nữ chính không phải là người tốt, nhưng trong một nghịch cảnh tăm tối đến cùng cực như thế, bản năng sinh tồn sẽ khiến con người ta phải đưa ra những lựa chọn phức tạp, và đó cũng chính là khía cạnh chân thực nhất của con người, cũng là mặt trái đầy ám ảnh và đáng suy ngẫm nhất của nhân tính.